Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh của mình. Thì như các bạn đã biết, lan hồ điệp từ lúc các bạn cấy mô hoặc là các bạn tiến hành nhân giống như những cây con này, cho tới lúc nó lớn lên từ từ. Cả một cái quá trình lớn như thế này để được cây lan trưởng thành. Đây. Thì lan hồ điệp chỉ duy nhất có một thân, do đó mình hay gọi là dòng lan đơn thân. Và nước thì dự trữ trên lá. Khi cây lan có rễ rồi các bạn giữ ẩm cho tốt thì lá nó sẽ phát triển tốt và phát triển một cách rất là tuyệt vời. Đây các bạn xem đây. Thì có nhiều bạn đây hỏi với mình như thế này: trong điều kiện hoàn toàn tự nhiên thì cây lan hồ điệp có đẻ nhánh hay không? Hôm nay mình sẽ làm về chủ đề đó cho các bạn. Vì khi mà cây lan hồ điệp mà các bạn tiến hành nhân giống thì các bạn thường có 3 phương pháp. Thứ nhất là các bạn lựa những cây lan hồ điệp mà khi nó đã già và nó đã có cái phần thân nó dài như thế này thì các bạn tiến hành cắt ngang thân đây. Và các bạn đem cái phần này các bạn đi trồng là được một cây mới. Còn cái phần cắt ngang là giống như cái cây này. Mình đã cắt ngang và mình đã có làm một cái clip trên kênh chia sẻ cho các bạn xem. Thì các bạn xem thêm nha. Đó là cách nhân giống lan hồ điệp. Thì khi các bạn cắt ngang như thế này, các bạn không cần phải bôi gì cả. Các bạn chỉ việc cắt ngang. Và sau khoảng thời gian thì cái phần chỗ này nó sẽ lên một cái cây kia con cho các bạn. Một cách hoàn toàn tự nhiên. Rồi cách thứ hai là các bạn để những cái ngồng hoa nó đã tàn. Thì trên những mắt ngủ như thế này, các bạn để tự nhiên thì nó sẽ lên ki hoặc là lên hoa. Còn nếu như các bạn muốn cho nó lên nhanh hơn, có thể các bạn dùng cytokinin mà mình đã chia sẻ với các bạn. Các bạn bôi trực tiếp vào mắt ngủ thì nó sẽ lên được cái ki hoặc cái hoa cho các bạn. Và cách thứ ba nữa, đó là cách thắt ngang thân. Thí dụ như cây lan hồ điệp này, mà khi các bạn trồng trong một khoảng thời gian thì cái phần thân nó dài lắm. Khi các bạn muốn nhân giống thì các bạn chỉ dùng cái dây điện mà nó có cái phần lõi, một lõi đó các bạn. Dây đồng mà dây đồng đơn á. Thì các bạn siết cái phần thân này lại nè. Các bạn cọp giống như mình vậy nè. Vì khi á các bạn cọp như thế này mà cái phần ở bên ngoài này là nó bằng cái vỏ nhựa, do đó nó sẽ không có ảnh hưởng tới cây lan của mình nhiều. Các bạn siết lại. Và khi các bạn siết á, thì các bạn siết vừa tay thôi. Chứ các bạn đừng có siết mạnh tay quá. Vì khi mà các bạn siết mạnh tay quá đó thì nó sẽ hư cây lan của mình. Nó chỉ chặt nhưng mà ở mức độ vừa phải thôi nha các bạn. Thì lúc đó cây lan hồ điệp của mình nó sẽ bị tắt cái đường dinh dưỡng từ cái phần ở dưới đây nó vận chuyển lên. Nó sẽ bị chặn lại. Do đó khi nó chặn lại thì cái phần chỗ này nó sẽ lên những cái kia ngay đây. Và các bạn sẽ được sở hữu những cây lan hồ điệp con. Rất đơn giản. Mục đích là để cho nó vận chuyển dinh dưỡng nó bị ứ lại. Trong một điều kiện hoàn toàn tự nhiên, cây lan hồ điệp vẫn có thể tự đẻ nhánh được các bạn. Ngoài cái ngồng hoa mà mình đã chia sẻ cho các bạn để các bạn nhân giống, thì trên thân của cây lan hồ điệp mà các bạn trồng trong nhiều năm thì nó sẽ dài như thế này đây. Và khi nó dài như thế này thì trên thân của nó các bạn thấy những cái vị trí như thế này nè. U ra, đây nè các bạn. Thì những vị trí này các bạn để một cách hoàn toàn tự nhiên thì nó sẽ đẻ nhánh ngay đây. Nó khác so với cái phần rễ. Vì cái phần rễ thì các bạn nhìn thấy nè, cái phần xanh này là cái phần đầu hút. Nó sẽ có nhiệm vụ nó hút nước để nó cung cấp cho cây lan phát triển. Còn đối với cái vị trí này là vị trí của cái kia con. Thì vị trí của kia con hoặc là cái ngồng hoa thì nó phát triển là nó đi ra rồi nó đi thẳng lên. Còn rễ á, lúc nào nó cũng hướng xuống hết các bạn. Chứ nó không có hướng ngang hoặc là nó hướng lên trên. Trường hợp đó rất là hiếm. Đa phần là nó hướng xuống để nó tìm đường nước. Còn ở đây là cái kia hoặc là cái hoa thì nó sẽ ra ngay vị trí này. Và các bạn để một cách hoàn toàn tự nhiên mà trong nhiều năm, đối với những cây lan hồ điệp lâu năm
thì chỗ này nó sẽ ra được cái ki cho các bạn. Tức là nó tự đẻ nhánh. Chứ không phải là có nhiều bạn là cứ nghĩ là lan hồ điệp không đẻ nhánh được, vẫn đẻ được nha các bạn. Còn nếu mà các bạn muốn những vị trí này mà cho nó nhanh hơn, có thể là các bạn bôi Actonit hoặc là Cytokinin vào thì nó sẽ ra nhánh rất là nhanh. Nhưng mà mình trồng thì mình thích cây lan nó bền, để cho những cái vị trí này nó sẽ lên một cách hoàn toàn tự nhiên. Và mình sẽ cho các bạn thấy trong điều kiện một chăm sóc tự nhiên và không có sự tác động bởi thuốc thì cây lan hồ điệp vẫn đẻ nhánh ngay cái vị trí này. Một nhánh duy nhất. Và rễ trên cái nhánh này phát triển rất là tốt luôn các bạn. Nhưng mà thường những cái nhánh mà nó đẻ như thế này thì bắt buộc các bạn phải tách nó ra để các bạn trồng riêng đi, khi nó đã có rễ như thế này rồi. Chứ các bạn đừng có để cho nó chung với cái phần cây mẹ này. Vì các bạn để chung thì nó sẽ có sự san sẻ dinh dưỡng và nó sẽ làm cho cái cây này nó yếu đi một tí. Và trên cái thân này nó vẫn còn những cái chưa có mọc lên á, đây nè. Nó vẫn còn. Thì những cái vị trí như thế này các bạn để một khoảng thời gian là nó sẽ ra cái ki ngay đây cho các bạn. Còn các bạn muốn nhanh hơn thì các bạn bôi Actonit hoặc là Cytokinin, hoặc là các bạn cắt ngang cái thân chỗ này thì cái chỗ này nó sẽ mọc ngay đây. Vì dinh dưỡng nó sẽ vận chuyển từ dưới phần gốc đi lên và nó bị ứ động ngay cái chỗ này thì nó sẽ bắt buộc nó phải kích kia ngay đây thôi. Có nhiều bạn là thắc mắc là không biết khi mình trồng cây lan hồ điệp như thế này thì nó có tự đẻ nhánh được hay không. Thì hôm nay mình làm cái clip này để mình muốn chứng minh cho các bạn thấy là đối với những cây lan hồ điệp già mà lâu năm thì hiện bây giờ là nó đang đẻ nhánh. Thấy rõ ràng luôn các bạn. Và khi mình trồng bằng một cách hoàn toàn tự nhiên, tức là chỉ tưới nước thôi và chăm sóc bình thường, giữ ẩm tốt, thì đối với những cái cây như thế này ra hoa rất là đẹp. Và mình cũng đã có chia sẻ trên kênh rồi, các bạn xem thêm nha. Và bây giờ mình chỉ tách ra mình trồng. Đối với lan hồ điệp mà khi đẻ nhánh như thế này và rễ nó đã phát triển lên tốt như thế này rồi thì các bạn chỉ việc tách ra và trồng. Các bạn chỉ dùng dao rọc giấy như thế này và các bạn không cần phải sát trùng gì cả. Các bạn cắt cái chỗ này từ từ và các bạn đem ra. Đây. Và khi các bạn tách ra như thế này thì các bạn sẽ trồng liền nha. Không sao cả. Khi các bạn cắt ra xong thì vị trí chỗ này các bạn đừng bôi gì cả. Các bạn để cho nó khô một cách hoàn toàn tự nhiên. Khoảng qua chừng một ngày là chỗ này nó khô lại à. Và trên các clip khác mình cũng đã chia sẻ cho các bạn cái cách để cắt ra rồi. Rất là đơn giản. Thì đối với cây lan hồ điệp mà khi các bạn cắt ra như thế này rồi thì các bạn trồng một cách bình thường nhất. Vì cái phần rễ này nó rất là mạnh các bạn à. Mình sẽ cho cái phần rễ này nó sẽ tiếp xúc với cái phần giá thể. Còn cái rễ này là mình đã cắt, nó bị đứt nè. Các bạn thấy như vậy á, thì mình sẵn như vậy mình cho các bạn xem luôn. Thì các bạn thấy cái phần trắng trắng này không? Đó chính là lõi. Và khi cái lõi này các bạn thấy mà trồng á, mà khi cây lan nó bị hư á, thì các bạn thấy cái lõi này nó bị đen. Thì những cái lõi mà bị đen thì các bạn cắt bỏ ha. Còn cái phần bên ngoài thì nó sẽ không sao cả các bạn. Cho dù nó có bị dập đi chăng nữa mà cái lõi này còn trắng và tốt thì cái rễ vẫn phát triển bình thường. Và đối với những cây lan như thế này để các bạn trồng thì mình sẽ kẹp vào một cái chiếc đũa và mình dùng dây rút mình cột lại. Khi các bạn trồng á, mà cây lan nó chắc chắn trên cái giá thể rồi thì nó sẽ ra rễ rất là nhanh và khỏe, nó không bị lắc tới lắc lui. Còn nếu mà các bạn để cho cây lan mà nó lắc tới lắc lui thì nó rất là râu, khỏe và rất là lâu ra rễ. Các bạn siết nhẹ lại thôi, vừa thôi, đừng có siết mạnh quá. Những cái cây ki con này nó khỏe lắm. Ở đây là mình trồng bằng sơ dừa nha các bạn. Các bạn lót, mình có thể trồng tất cả các loại giá thể khác nhau. Các bạn lót cho cái phần dưới này nó thông thoáng. Khi nó thông thoáng thì cây lan sẽ phát triển rất là tốt. Xong như thế này rồi, các bạn tiến hành các bạn đặt cây lan vào. Rêu giữ ẩm các bạn cho xung quanh ha.
Đây. Và cái phần rêu này các bạn đừng có lắp lên cái phần gốc nha. Thì với cách trồng như thế này, các bạn sẽ thấy cây rang của mình rất là mau ra rễ. Xong rồi đó các bạn. Các bạn tưới toàn cây lan hết luôn nha, cho nó mát. Thì mình cũng đã chia sẻ trên kênh nhiều rồi, các bạn xem thêm. Thì các bạn tưới xong các bạn để chỗ mát á, khoảng vài ngày. Xong rồi các bạn treo ra cho nó tiếp xúc với ánh sáng bình thường. Vì cây mới trồng á, các bạn đừng có đem ra ngoài ánh sáng nhiều quá, nó sẽ bị héo cây. Rồi các bạn đợi cho cái trên đây nè, trên cái lớp mặt trên đây nè, mà nó hơi khô khô rồi các bạn tưới tiếp. Thì cây lan của mình nó sẽ phát triển tốt hơn. Đơn giản lắm các bạn. Thì đối với lan hồ điệp, khi các bạn trồng các bạn cũng lưu ý. Cây lan hồ điệp mà các bạn trồng nó càng vững chắc và nó bám chặt vào cái giá thể, thì cây lan sẽ ra rễ rất là tốt, để hạn chế rung lắc và giúp cho ra rễ tốt hơn. Thì các bạn có thể cố định giống như mình, hoặc là các bạn cột những cái cọng dây ở đây nè, các bạn cột đều 3 vị trí vô cái chậu để giúp cho cái cây này nó chắc hơn. Thì mình cũng đã làm những cái clip trên kênh của mình rồi, các bạn xem thêm. Vì cái cách trồng của mình là như thế này, mình trồng xong là mình tưới nước liền luôn. Đây các bạn thấy nè, cái vết cắt vẫn còn và cái rễ nó vẫn còn. Nhưng mà đối với những cái rễ mà nó còn tốt á, thì các bạn cho nó đâm xuống như thế này. Để khi các bạn cho nó đâm xuống như thế này, nó sẽ tìm được cái đường nguồn nước á, nó sẽ hút lên và nó sẽ giúp cho cái cây mà nó phát triển tốt. Khi các bạn trồng như thế này rồi thì các bạn để trong mát khoảng chừng vài ngày. Sau đó các bạn đem từ từ ra ánh sáng bên ngoài, để cho nó làm quen với cái môi trường bên ngoài, để cho nó tốt hơn. Vì nếu mà bây giờ mà mình đem ra ánh sáng là những cái lá này nó sẽ bị héo và nó không có phát triển tốt. Khi mà cái phần rễ mà nó đã bám vô đây rồi thì lúc đó các bạn sẽ tưới nước bình thường trở lại. Còn hiện tại bây giờ thì các bạn tưới một lần nhớ nhiều nước như thế này, rồi các bạn đợi trên cái mặt chậu này nè, nó hơi khô khô á, rồi các bạn tưới tiếp. Tức là đối với lan hồ điệp các bạn phải giữ ẩm từ 50 cho tới khoảng 80% thì cây lan sẽ phát triển rất tốt. Rất đơn giản phải không các bạn? Các bạn đừng có trồng chôn chặt cái chỗ này xuống nha, tức là từ vị trí nào đi xuống thôi. Đây, mình đã có một cái chậu mình trồng cho các bạn xem. Thì mình đã tách cây ra thì mình trồng, thì các bạn thấy nè. Các bạn đừng có chôn cái phần này xuống, cái phần thân á, các bạn đừng có chôn xuống. Cho dù cây ở mức độ vừa hoặc là cây nhỏ cũng vậy, các bạn đừng có chôn xuống. Đây. Thì sau một khoảng thời gian tự động nó sẽ bám xuống thôi các bạn. Còn nếu mình chôn thì nó sẽ hư đó. Và các bạn cố gắng trồng các bạn phải cho nó hở vậy nè, chứ đừng có để cho nó sát xuống quá. Nó hở vậy là được rồi, đừng có đè nó xuống quá là không được. Vậy là mình đã chứng minh cho các bạn thấy, trong một cái điều kiện bình thường nhất thì những cây lan hồ điệp khi mà mình trồng đã nhiều năm thì nó sẽ tự đẻ nhánh, và mình tận dụng những cái nhánh đó mình sẽ nuôi nó lớn lên để mình tách cây ra mình trồng như cây lan này. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Nếu những gì mình chia sẻ và mang đến nhiều trải nghiệm hữu ích cho các bạn nhớ like, chia sẻ và cũng đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong trồng lan hồ điệp.